Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Hôm nay mình có một kiện hàng đến từ Shopee. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục trải nghiệm các sản phẩm trên sàn thương mại điện tử Shopee nhá. Hôm nay sẽ là một dụng cụ giúp chị em có thể làm những món ăn khá là ngon ở trong bếp. Vậy xem nó là món gì. Rồi, đơn hàng ngày hôm nay thì mình sẽ có là một cái đơn liên quan đến bộ ống nhồi lạp xưởng xúc xích dụng cụ làm bún với giá là 70.000. Đây, tổng đơn là 70.000. Đây chính là cái bộ món này. Nó là bộ ống nhồi lạp xưởng xúc xích dụng cụ làm bún cho gia đình. Một gồm có như đây mình thấy là có 7 món và một cái súng. Đó, giá 70.000. Mua từ shop là Sky Bita Hà Nội. Đây, ở đây hộp đây, Sky Bita bộ ống nhồi lạp xưởng xúc xích làm bún cho gia đình, một cái giá là 70.000. Cái này mình mua được là free ship nha anh em. Đây, vận chuyển là 16.000 trừ đi miễn phí vận chuyển là 16.000. Như vậy mua cái này chỉ có hết 70.000 thôi, đúng giá đang có dịp sale của Shopee. Đơn hàng từ GNT mới đặt ngày hôm qua thì ngày hôm nay nhận được luôn, cũng khiếp phết anh em ạ. Giờ chúng ta sẽ bóc ra xem nó như thế nào nhá. Đóng gói này cũng chắc chắn. Cái này thì nó giá là trọng lượng nó là 3 lạng anh em. Rồi bây giờ mình sẽ rạch ra xem trong nó có cái gì và xem có đúng như trên này không. Đó, cái món này mình chưa biết dùng bao giờ, mua hộ mà. Đây này, công dụng của nó này, nhiều công dụng đây anh em ạ. Làm xúc xích lạp xưởng này, dụng cụ thiết kế vặn răng cưa để giúp trợ lực khi nhồi. Dụng cụ này sẽ có 2 ống dài để giữ chặt vỏ trong lúc nhồi. Với chỉ 70k thì các bạn đã sẽ có một dụng cụ làm xúc xích lạp xưởng. Cái này có khả năng có thể làm phễu nhồi xúc xích này, nén bằng tay quay. Ngoài ra nó có lưới để làm bún miến. Kích thước này thì tí mình sẽ mở ra đo. Bây giờ sẽ rạch ra để kiểm hàng đã xem như nào. 70k một cái dụng cụ cho chị em có thể trổ tài trong bếp, cũng khá là rẻ. Trước mình mua cái khuôn bánh nó còn tầm 80.000 rồi. Đây, ui. Đây, cái bộ dụng cụ này. Tí nữa thử xem làm như nào tôi cũng chưa biết dùng anh em. Như vậy shop đóng trong một cái túi. Ô, cái này của nó là nguyên siêu nha anh em. Chúng ta sẽ dùng bộ nguyên siêu thôi này. Đó, nguyên siêu. Và đi kèm chúng ta sẽ có 2 cái phễu, một dài một ngắn anh em. Chưa biết dùng như nào. Trông có vẻ cũng chuyên nghiệp phết anh em ạ. Như vậy đây, bán tiếng Trung Quốc thôi anh em ạ. Như vậy mình thấy ở set này nó có đúng là 7 cái rồi anh em ạ. Chấm to, chấm nhỏ, chấm lỗ, chấm đủ các loại chấm luôn. Là tiếng của Tung Khửa thôi. Mà đằng sau có cả hướng dẫn sử dụng nhưng mà vẫn bằng tiếng của Đài Loan hay tiếng của Trung Quốc gì đó. Cái này nguyên siêu nhá, mình sẽ rạch ra luôn anh em ạ. Mình sẽ rạch ra luôn. Xem xét 7 món này chúng ta sẽ có cái gì. Đó. Thật sự mình không biết dùng cái này đâu, ủng hộ người bạn nữa. Chúng ta xem nào. Đây, như vậy đầu tiên sẽ là cái súng này. Trông hay phết rồi. Tháo cái gì nhỉ? À đây, nó. Cái này thì nó sẽ đây. Đây, cái vàng nó đây anh em ạ. Như vậy nó có gen như này. Mình muốn tháo thì mình có thể là xoay cái này ra này. Đấy, nó sẽ, cái piston này nó sẽ đẩy lên. Ôi dồi, mỗi lần vặn này thì chết à. Đây, để cho nhanh không ạ. Đây, các ông không biết các ông nào làm xúc xích chưa, tôi không biết, nhưng mà đây, cách làm là anh em đổ xúc xích vào đây. Đó, vặn cái này vào. Đó, mình đổ xúc xích này, thịt này, hoặc là các nguyên liệu làm nem chả ấy. Rồi anh em lấy cái lòng lợn. Cái này nó phải có cái đai bịt chứ nhỉ? Cầm như này. Bây giờ để mình khám phá hết xem nó có những cái gì đã.
Ở đầu này chúng ta sẽ có là có đây, cái đai giữ nó đây này. Đây, ví dụ các ông nhồi phễu xúc xích thì các ông đổ thịt vào đây, xong các ông vặn cái này vào, đó, siết cái này, hay phết không ạ? Rồi bắt đầu mình sẽ xoay cái này. Ủa, xoay này một tay phết rồi ạ. Đó, thì cái thịt ở trong này nó sẽ nhồi vào cái ruột lợn đấy. Đó, cái này chị có vặn này nhá. Trời ơi. Đó, đây là hai cái này để chuyên để lại chúng ta làm xúc xích, đặt sườn rồi. Đó, sau đó chúng ta lại tháo này ra, đổ thịt vào. Như vậy thì cái mà nhồi xúc xích này thì mình sẽ có là hai cái, một cái ống này chắc làm xay to xay nhỏ đấy, cái này cũng thế này, anh em chỉ cần lắp này vào. Đó, chị em đấy, mình xoay cái này nhá. Đấy, cái này là xoay thuận kim đồng hồ là đẩy xuống. Đấy, xong rồi. Hôm nay mình thêm nó hai cái rãnh này. Rồi, bây giờ mình sẽ xem về các cái set để hỗ trợ làm bún miến thì chúng ta sẽ có những cái gì. Đó, set đầu tiên là set để làm xúc xích. Còn set làm về bún thì chúng ta sẽ có đây. Mình cũng review là có, mình thấy trên túi là có 7 cái. Đúng là 7 cái thật anh em ạ. Đây, miếng đầu tiên, cái này chắc là bánh đa anh em ạ. Đây này, cái khe nó sẽ chảy ra, mình sẽ cho cái bột bún ấy, bột bún là các cái bột là làm bánh các thứ cho ở đây. Sau mình vẫn sẽ áp dụng cái phương pháp mà ép như cái vừa rồi. Đây, sẽ đậy cái nắp này vào. Đấy, thì mình ép bột cũng xoay cái này, thì cái bún nó sẽ qua các khe này và nó tạo thành các cái sợi bánh đa ấy, bánh đa phổi khô các thứ. Đó là cái này. Tiếp đó chúng ta sẽ có một cái khay này. Cái này thì nó sẽ là chấm tròn. Như vậy cái này thì nó sẽ ra là, theo mình thấy là nó sẽ ra sợi mì hoặc là sợi bún nhỏ. Đó, cái này là bánh đa mì này, đây là bún khô này. Còn cái này thì cũng không rõ để làm gì, có thể làm mì spaghetti, tại vì đây cái lỗ này nó to hơn anh em ạ. Đấy là mì spaghetti. Cái này làm bún này, sợi này giống sợi bún này. Rồi, còn cái này thì nó ra hình con thoi này, không biết là ra cái món gì anh em ạ, không rõ. Đây có hình con thoi này. Đó, đây, còn mấy cái miếng này thì mình không chả hiểu tác dụng làm gì đây. Đây, cái này có thể làm ra mì ống hay sao, nó có cái lỗ này, không rõ lắm. Đây, cái lỗ này không biết là nó làm ra khuôn cái gì. Chị em nào biết thì có thể lại phần comment bên dưới nhá, mình cũng không rõ cái này. Và chúng ta lại có một cái khay nữa. Cái này nó ra đâu nhỉ, đặt như nào, đây là như này. Cái này nó ép nó ra cái gì không biết được không ạ. Cái này là ra cái gì nhỉ. Đây, có một cái này nữa này. Cái này thì chắc là ra sợi gì đây. Đây nó có một khe này nữa này, không biết là ra cái gì. Để mình xem trong này người ta có nói là 7 cái này để làm gì không. Để làm cái này để làm lưới có dạng tròn làm bún miến. Đây, đây cái này làm xúc xích là sườn này. Đấy, cách lắp vào đây như hướng dẫn này. Cái này thì cái chiều cao của nó sẽ là 15 cm và cái đường phi này là phi 6 cm nha anh em. Rồi, đấy. Còn cái phếu này thì đây, một phếu này thì nó sẽ ra là 12,2 cm. Đường kính này thì có hai cái là 2.1 inch. Đó. Đây, cái này để làm lạt sườn các thứ này. Đó. Đấy, làm lòng dồi các thứ. Cái tool này chủ yếu để làm lòng dồi thôi. Người ta bán một cái set riêng như này thì nó rơi vào khoảng tầm 49.000 anh em nhé. Tức là set không có những cái lưới này, những lưới này mua thêm thì nó sẽ lắp thêm. Còn nếu mua set không chỉ làm phễu với xúc xích, đặt sườn giò rồi thì cái này chỉ khoảng 49.000 thôi. Đó. Thế rồi, còn mấy cái này mình không, thật sự là mình không biết là tác dụng làm gì, không giới thiệu cho anh em được. Đó, cái lưới này, cái này hay. Đây, cái này thì không cần phải bỏ cái này vào, em chỉ cần đợi cái này vào này, chúng ta đặt luôn cái đai này vào, cho bột vào đây. Đó, rồi chúng ta tiếp tục xoay cái này, quay cái này mỏi tay phết đấy không ạ, không phải sung sướng gì đâu. Đây,
Nhớ là để ép xuống chúng ta sẽ vặn theo chiều kim đồng hồ nhá. Rồi đó. Và ép khi nào cái này nó sát vào đây, chúng ta có thể kéo cái này mở ra này, đổ cái thịt các thứ vào đây, rồi anh em vặn lại cái này. Đấy. Cái này bắt buộc nó phải làm gen xoáy như này thì nó mới có lực nhá. Nó dùng mô men xoáy. Còn nếu mà anh em dùng cái đẩy kiểu thông cống này thì nó sẽ không ép được đâu, sẽ không ra được đều đâu. Đó, đấy. Rồi chúng ta lại vặn cái vào. Anh em đổ bột vào đây, chị em đổ bột vào đây đấy. Chúng ta lại làm mẻ mới, lại xoay này. Cứ thế. Rồi, như vậy với xem nào. Chúng ta sẽ có là 70.000, chúng ta sẽ có một cái set dụng cụ làm bếp rất là thú vị. Thứ nhất là công dụng của nó sẽ là để làm lòng rồi, lạp xưởng, xúc xích, nem các thứ. Đây, anh em sẽ mua cái miếng cái gì nhỉ? Cái lòng trắng của con lợn ấy, mình sẽ cho ra đây, đấy, đặt ống này vào, nhồi, ép thành là xúc xích. Này thực sự tôi không biết đâu. Đó. Đây có 2 size to nhỏ và sẽ có là những cái khuôn này giúp các bạn có thể làm bánh này. Ví dụ như là cái này chắc là làm bánh đa sợi to này, làm bún, làm sợi mì. Cái này làm chắc là mì ống hay sao ấy, tôi đoán thế. Và làm bỏng biết các thứ. Rồi. Rồi như vậy trong video ngày hôm nay thì mình đã giới thiệu anh em về cái bộ dụng cụ làm nhồi lạp xưởng xúc xích giá rẻ trên Shopee. Theo cái đánh giá của mình thì đây, cái chất lượng của nó thì cũng khá là tốt, rẻ, nhựa nhìn trông cũng không đến nỗi xi đa lắm, trắng trẻo, dùng thời gian thì không biết như nào. Tay cầm này khá là chắc chắn này, cái đai này khá là chắc, rất là phù hợp với một cái dụng cụ làm bếp. Mình có thể làm các món ăn cuối tuần, thư giãn cùng với gia đình, bạn bè, người thân và người yêu đó. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và nếu thấy video hay và ý nghĩa, các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm và review các sản phẩm khác.